Có nhiều bạn đặt câu hỏi, làm thế nào để có thể thành công trong kinh doanh? Làm thế nào để có thể đánh bại đối thủ cạnh tranh của mình trong kinh doanh? Các bạn thân mến, tôi là người đã học về kinh doanh, cũng đã có những trải nghiệm trong kinh doanh, trong việc điều hành doanh nghiệp của riêng mình và doanh nghiệp của người khác. Và các bạn thân mến, tôi học được rất nhiều những triết lý trong kinh doanh bằng cách quan sát tự nhiên, bằng cách quan sát cánh rừng thông này. Và chỉ một buổi sáng ở trong cánh rừng thông này, nếu như các bạn thực sự để tâm, thực sự quan sát, các bạn sẽ học được những thông điệp, những bài học tuyệt vời mà thiên nhiên gửi đến cho chúng ta, không chỉ về kinh doanh nói riêng mà về cuộc sống nói chung. Điều đầu tiên mà cánh rừng thông này dạy cho chúng ta đó là nếu như các bạn quan sát xung quanh bạn, trong cánh rừng này có hàng trăm, hàng ngàn cây thông, nhưng chúng có cạnh tranh với nhau để trở nên nổi bật hay không? Chúng có cạnh tranh với nhau để được phong danh hiệu cây thông đẹp nhất hay không? Hay tất cả là một sự bao chứa, một sự dung hòa tuyệt vời? Tất cả những gốc thông, những thân cây thông san sát vào nhau, thậm chí những tán cây thông, nhưng tất cả đều là một biểu hiện của sự dung hòa tuyệt vời. Nhìn cách những tán cây thông nhường chỗ cho nhau để chúng đều có thể vươn lên, để chúng đều có thể đón ánh sáng mặt trời. Đó là một biểu hiện tuyệt đẹp về cách mà chúng ta có thể nương tựa vào nhau trong cuộc sống này, và trong kinh doanh cũng vậy. Áp dụng vào trong kinh doanh như thế nào thưa các bạn? Chúng ta, những người làm kinh doanh, chúng ta không ở đây để cạnh tranh với bất cứ ai cả. Người duy nhất mà chúng ta cần cạnh tranh đó là bản thân mình của ngày hôm qua. Chỉ cần bạn đánh bại phiên bản của bạn ngày hôm qua, chỉ cần bạn xuất sắc hơn phiên bản của bạn ngày hôm qua, đó là khi bạn đã chiến thắng rồi. Còn những người khác, những người kinh doanh trong lĩnh vực của bạn, hãy xem họ như những đồng nghiệp của bạn. Họ cũng đang ở đây, đang cố gắng để làm tốt nhất công việc của họ, đang nỗ lực hết sức để tạo ra những giá trị cho cuộc sống này. Vì thế các bạn thân mến, hãy đừng tập trung vào sự cạnh tranh. Bởi vì khi đó bạn sẽ tập trung vào năng lượng thiếu thốn, rằng không có đủ cho tất cả mọi người, nên để thành công, chúng ta cần phải cạnh tranh với nhau. Nhưng thực tế thì ngược lại, chúng ta sống trong một vũ trụ quá đủ đầy và luôn luôn có đủ cơ hội cho tất cả chúng ta để thành công. Và một điều thứ hai mà cánh rừng thông này có thể dạy cho chúng ta, những người làm kinh doanh, đó là nếu như các bạn quan sát, cánh rừng này đã ở đây cả 100 năm rồi. Đã có biết bao nhiêu cơn bão đổ qua đây, đã có biết bao nhiêu những trận cuồng phong ghé đến mảnh đất này. Nhưng tại sao cánh rừng này vẫn tươi tốt? Tại sao những cây thông non vẫn liên tục được mọc lên? Các bạn thân mến, nếu như các bạn nhìn sâu vào những gì ở dưới lòng đất này, nó là những bộ rễ rất lớn. Những bộ rễ của những cây thông này hòa quyện vào nhau. Một cơn bão có thể đánh đổ một cây thông, nhưng làm sao nó có thể đánh đổ được cả một cánh rừng thông này khi những bộ rễ của những cây thông đang hòa chặt, đang quyện vào nhau? Đó là cách mà chúng nương tựa, đó là cách mà chúng bảo vệ nhau. Và chính trong sự nương tựa, trong sự cộng hưởng, trong sự bao dung bảo vệ lẫn nhau đó mà cánh rừng thông này trường tồn và phát triển. Đây chẳng phải là một điều chúng ta, những người kinh doanh, hay thậm chí những con người sống cùng với nhau trong một xã hội, một đất nước hay một thế giới này, có thể học được từ chính cánh rừng thông này hay sao? Trong khu rừng này các bạn còn có thể quan sát được một điều gì nữa? Hãy nhìn lên những tán cây thông. Những tán cây hướng về phía mặt trời là những tán cây xanh hơn và cao hơn. Cây cũng cần mặt trời, cũng hướng tới mặt trời để có thể vươn lên. Vậy thì bạn, những doanh nhân, những người đang tạo tác ra những giá trị, những giải pháp cho cuộc đời này, mặt trời của các bạn ở đâu? Bạn có đang hướng về mặt trời của bạn mỗi ngày? Và mặt trời của bạn phải chăng đó chính là sứ mệnh, là lý do lớn lao mà bạn đang làm việc? Vậy thì mỗi ngày bạn có đang hướng tới nó? Bạn có đang nhắc mình về lý do bạn làm công việc bạn đang làm? Bạn có đang kết nối với cái đam mê sâu thẳm ở bên trong bạn và biến nó trở thành nguồn năng lượng để nuôi dưỡng chính bạn, cũng như cách mà những cây thông này hướng về phía mặt trời để có thể sinh trưởng và xanh hơn, vươn cao hơn? Vậy thì các bạn thân mến,
những entrepreneurs, những doanh nhân của chúng ta, mặt trời của các bạn ở đâu? Hãy luôn luôn tự hỏi và nhắc mình hướng tới mặt trời của các bạn mỗi ngày, để nó là nguồn năng lượng và nguồn ánh sáng dẫn dắt từng hành động, từng quyết định của bạn. Và một bài học tiếp theo mà những cây thông này dạy cho chúng ta đó là nếu như bạn không thể thay đổi nó thì hãy tìm cách vượt qua nó. If you can't get over it, go around it. Hãy quan sát rất nhiều cây thông khổng lồ mọc xung quanh những tảng đá lớn. Rễ của chúng sẽ xuyên thủng những tảng đá này và làm cho những tảng đá đó vỡ vụn thành đất cùng với thời gian. Những cái cây này không thể rời những tảng đá đi, vì thế chúng chọn cách mọc xung quanh nó. Và cuộc sống cũng như công việc kinh doanh của chúng ta cũng vậy thôi. Khi chúng ta đối diện với những thử thách, những trở ngại lớn tưởng như những tảng đá, nếu như chúng ta không thể thay đổi nó thì hãy thử tìm cách đi xuyên qua nó. Hãy làm những việc dù là thật nhỏ mỗi ngày, như cái rễ cây kia từng chút một xuyên qua những lớp đá và biến lớp đá này vỡ vụn thành đất. Thì bạn, mỗi ngày hãy cũng làm những việc các bạn cần làm nên làm, để những vấn đề của các bạn cũng từng ngày được vỡ vụn để trở thành một mảnh đất màu mỡ, nuôi dưỡng sức mạnh nội tại của chính bạn. Có một chân lý tiếp theo mà chúng ta có thể học được từ những cánh rừng thông này, đó là những chấn động không phải là những gì tồi tệ và đáng sợ. Những chấn động là một phần tất yếu của những cánh rừng để chúng có thể phát triển và mang lại những sự sống mới. Trong những cánh rừng già, những cây cao thường vươn lên và che hết ánh sáng. Do vậy, những tầng thực vật ở tầng thấp thường sẽ bị u tối và không gì có thể mọc lên được cho đến khi có một chấn động lớn xảy ra như sấm sét, bão lũ và một cây to đổ xuống hoặc gãy bớt cành lá, và khi đó nó tạo ra một khoảng trống để ánh nắng có thể xuyên vào bóng tối. Và sẽ chỉ trong một vài ngày, sự sống sẽ bén rễ. Những thực vật ở tầng dưới sẽ tiên phong mở đường cho cả một thế hệ tương lai của cánh rừng. Và cái cây khổng lồ bị đổ xuống sẽ mục dần và trở thành thức ăn, thành nơi trú ngụ cho những sinh vật khác. Khu rừng không bao giờ tĩnh, nó cần có những chấn động để mang đến sự sống mới. Và các bạn thân mến, những vấn đề, những thách thức trong cuộc sống, trong công việc kinh doanh của chúng ta cũng là những chấn động cần phải có để bạn có cơ hội phát triển, để bạn có thể mang ánh sáng mới vào công việc và cuộc sống của mình. Và nó sẽ là những tiền đề cho thành công ở phía trước. Và những lá thông này, sau khi nó đã đi hết một vòng sinh trưởng, nó sẽ rụng xuống, trở về với mảnh đất mẹ và làm giàu cho chính mảnh đất đã nuôi dưỡng nó. Đây là cách mà cây thông tri ân cuộc đời, tri ân những gì đã tạo tác và nuôi dưỡng ra nó. Và con người chúng ta cũng vậy. Nếu như chúng ta làm mọi việc với năng lượng biết ơn và sự tri ân, sẽ không còn chỗ cho sự cạnh tranh. Và nếu như chúng ta làm mọi việc với tấm lòng biết ơn, thì bất cứ điều gì chúng ta làm, bất cứ giá trị gì chúng ta mang lại cho cuộc đời cũng là một cách để chúng ta tri ân lại cuộc sống này. Và hãy biến công việc của bạn, hãy biến kinh doanh của bạn, hãy biến business của bạn trở thành một công cụ để bạn tri ân cho cuộc sống này. Chào mừng bạn tới với workshop trực tuyến Nghe truyền cảm hứng, hoàn toàn miễn phí. Cách duy nhất để có thể học workshop này là tham gia vào nhóm Facebook Đánh thức viên ngọc trong bạn, nơi sẽ diễn ra 9 buổi chia sẻ vô cùng giá trị này. Đã đến lúc bạn xuất hiện như một người truyền cảm hứng bạn hằng mơ ước và đem lại những giá trị mà chỉ bạn mới có thể tạo ra.